Hãy thử một thí nghiệm nhanh với tôi nhé. Dùng 2 ngón tay véo ra ở mu bàn tay. Giữ trong 1 giây rồi thả ra. Đếm xem mất bao nhiêu giây để da hoàn toàn trở lại hình dạng ban đầu. Nếu mất từ 1 đến 2 giây, có nghĩa là mô của bạn rất đàn hồi. Nếu mất nhiều thời gian hơn, sinh lý học cho thấy có sự thay đổi sâu hơn. Các nghiên cứu cho thấy tốc độ mọc móng tay chậm lại khoảng 0,5% mỗi năm. Những sự chậm trễ này phản ánh sự suy giảm hệ thống trong quá trình luân chuyển tế bào. Số tuổi bạn đã xứng cho biết tuổi theo thời gian của bạn, nhưng con số đó thường bỏ qua thực tế về tuổi sinh học của bạn. Sự hao mòn vật lý thực tế mà các tế bào của bạn phải chịu. Nhìn vào mô hình này, đường thẳng biểu thị thời gian theo thời gian, đang tiến về phía trước một cách hoàn hảo. Đường lượn sóng là sự tiến triển sinh học. Giáo sư Steve Horvath là người tiên phong trong nghiên cứu về đồng hồ biểu sinh, cho thấy các dấu hiệu hóa học trên DNA của chúng ta thay đổi như thế nào theo thời gian. Bạn có thể 40 tuổi trên giấy tờ, nhưng các tế bào của bạn có thể đang hoạt động như của một người 60 tuổi. Trí tuệ nhân tạo hiện đại, các thuật toán thực sự có thể xem ảnh của bạn, khuôn mặt và xác định chính xác tuổi sinh học với độ chính xác đáng kinh ngạc. Họ phát hiện những thay đổi vi mô trong cấu trúc da mà mắt người không thấy được. Sử dụng những chi tiết bề mặt đó để dự đoán sức khỏe tổng thể của các cơ quan nằm sâu bên trong lồng ngực bạn. Do đó nếp nhăn là một đèn cảnh báo bên ngoài trên bảng điều khiển của cơ thể. Nó báo hiệu các bộ máy tế bào bên dưới đang bị hỏng. Để xem tại sao bộ máy này lại hỏng, chúng ta phải đi xuống dưới lớp bề mặt và vào lớp hạ bì. Ở đây, bạn sẽ tìm thấy một ma trận phức tạp của 2 loại protein chính, collagen và elastin. Chúng hoạt động như những thanh đỡ kiến trức và lò xo đàn hồi của da, giúp da có khả năng phục hồi sau khi bị véo. Khi bạn tiêu thụ quá nhiều đường, cơ thể bạn trải qua một quá trình gọi là glycation. Các phân tử đường gắn kết vật lý với các cấu trúc protein này, về cơ bản là làm caramel hóa chúng. Những lò xo trước đây linh hoạt trở nên cứng và giòn rụm. Sau đó, bức xạ tia cực tím từ mặt trời chiếu vào cấu trúc suy yếu này từ trên xuống, bắn phá các sợi được bao phủ đường cho đến khi chúng bị đứt rời, đồng thời làm gãy các sợi DNA mỏng manh dưới chúng. Cú đánh trực tiếp vào DNA này làm phỏng các chỉ dẫn mà tế bào dùng để sửa chữa bản thân nó. Mã cấu trúc bị xáo trộn. Những gì bạn nhìn thấy trong gương là sự chảy xệ hoặc các nếp nhăn sâu, chính là sự sụp đổ theo nghĩa đen của cấu trúc vi mô này, bị bào mòn bởi áp lực tích lũy của căng thẳng hàng ngày từ môi trường và chế độ ăn. Thêm vào đó là thói quen như hút thuốc và bạn đang làm nghẹt thở mô vốn đã đang phải vật lộn này, bằng cách hạn chế lưu lượng máu, lấy đi lượng oxy cần thiết. Khi một tế bào bị tổn thương bị đình trệ, từ chối phân hủy, nó trở thành tế bào lão hóa hoặc tế bào zombie. Nó nằm đó và liên tục bơm ra các chất hóa học gây viêm. Những tín hiệu độc hại này tấn công các tế bào khỏe mạnh xung quanh, buộc chúng phải ngừng các chức năng bình thường, làm lan rộng sự suy thoái nhanh chóng. Da mỏng, bầm rím và vết thương chậm lành là những dấu hiệu vật lý của tín hiệu viêm này. Kết quả có thể nhìn thấy của một lớp tế bào đang phải vật lộn dưới sức nặng của chất thải tế bào tích lũy. Để loại bỏ rác thải tích lũy này, cơ thể dựa vào một cơ chế tiến hóa được tích hợp sẵn, gọi là tự thực Phật. Hãy nghĩ đến nó như một hệ thống xử lý rác thải vi mô, săn lùng và phân hủy các protein bị hỏng và tế bào zombie. Một trong những cách hiệu quả nhất để kích hoạt hệ thống này đó là thông qua phương pháp nhịn ăn gián đoạn. Đây là cách hoạt động của cơ chế này. Ở phía bên trái của mô hình này, khi bạn tiêu hóa thức ăn liên tục, năng lượng sẽ được sử dụng trực tiếp để xử lý các bữa ăn đó, khiến các tế bào dọn dẹp ở trạng thái ngủ đông. Ở phía bên phải, khi bạn cho quá trình tiêu hóa một khoảng nghỉ nhất định, năng lượng sẽ chuyển hướng khỏi ruột. Cơ thể phát hiện sự thiếu hụt và kích hoạt mạnh mẽ các đội dọn dẹp để quét sạch các chất thải. Một khi quá trình nhịn ăn kết thúc, cung cấp cho cơ thể một chế độ ăn giàu rau xanh đậm màu và các loại rau củ có màu sắc tươi sáng, sẽ cung cấp một lượng lớn polyphenol và chất chống oxy hóa. Các hợp chất này sẽ can thiệp để trung hòa các gốc tự do, chủ động bảo vệ các tế bào mới được sửa chữa khỏi bị tổn thương thêm nữa. Từ bên ngoài, việc bôi retinoid tại chỗ
cung cấp một công cụ cục bộ để kích thích mô một cách thủ công, ra lệnh cho da tạo ra các lớp collagen mới. Bây giờ, khi rác thải tế bào đã được loại bỏ, việc sửa chữa cấu trúc thực sự không đạt được bằng cách che phủ bề mặt. Nó đòi hỏi phải kích hoạt quá trình phục hồi tế bào. Từ trong ra ngoài, nhìn từ góc độ vi mô, da hoạt động như một màn hình hiển thị, cho thấy năng lượng và máu lưu thông tốt như thế nào trong toàn bộ cơ thể. Những thói quen nền tảng bắt nguồn từ y học Đông ương như ngủ đủ giấc và sâu giấc, vận động nhẹ nhàng hàng ngày và chủ động kiểm soát căng thẳng, phục vụ một mục đích sinh lý nghiêm ngặt. Chúng duy trì sự tuần hoàn nội bộ, cần thiết để kích hoạt hệ thống làm sạch tế bào. Nếu chúng ta có thể chủ động kiểm soát quá trình lão hóa sinh học của da thông qua các thói quen hàng ngày, thì logic tương tự cũng áp dụng cho phần còn lại của cơ sở hạ tầng quan trọng của cơ thể. Sức bền mấp cơ, khả năng vi động của cơ khớp và độ sắc bén của bộ não đều tuân theo cùng một cơ chế. Quản lý đồng hồ sinh học, bảo tồn các hệ thống cơ bản cho phép cơ thể hoạt động, định hình sức khỏe của toàn bộ cơ thể trong nhiều thập kỷ.